Chào mừng anh em đã quay trở lại với Phúc Anh Smart World và mình là Đạt. Nếu như anh em là một trong những người sử dụng gaming gear, cụ thể là bàn phím cơ, thì ACO đã không còn là một thương hiệu quá xa lạ gì với anh em. Nổi tiếng lên nhờ những sản phẩm tầm trung giá rẻ với mức giá cực kỳ phải chăng. Thì năm 2022 vừa qua với dòng sản phẩm ACO Multimode của mình thì ACO đã gặt hái rất nhiều thành công, và đi kèm với đó là các sản phẩm phụ trợ như là keycap hay là switch cũng đã dần trở nên phổ biến và được chú ý nhiều hơn. Nối tiếp với sự thành công đó thì vừa qua ACO đã cho ra mắt dòng sản phẩm ACO RF Series, và bây giờ mình sẽ cùng anh em đi khám phá xem dòng sản phẩm này có gì đặc biệt nhé. Bắt đầu nào. Thoạt nhìn qua thì về ngôn ngữ thiết kế, ACO sẽ không có quá nhiều sự khác biệt so với những phiên bản tiền nhiệm trước đây. Ở phiên bản lần này sẽ có hai layout chính là ACO RF 3087 với layout TKL 87 phím và ACO RF 3108 với layout 108 phím, đầy đủ chức năng và tiện ích. Là một trong những dòng sản phẩm ra mắt đầu tiên của ACO vào năm 2023 thì dự kiến sản phẩm này sẽ là một trong những sản phẩm chủ đạo của ACO trong khoảng thời gian sắp tới. Mang cho mình một chất liệu vỏ nhựa dày dặn, cứng cáp, chắc chắn, chất lượng được cải thiện nhiều so với các phiên bản trước đây. Đặc biệt tại phiên bản lần này sẽ có tương đối nhiều phối màu. Bàn phím cũng đã được tích hợp sẵn phan tiêu âm BCB để cho chất lượng âm thanh khi gõ trở nên tốt nhất. Chất lượng build khá là ổn và không hề có cảm giác bị ọp ẹp. Về phần mặt đáy, sản phẩm vẫn sẽ có chân đế hai nấc giúp cho người dùng tùy chỉnh độ nghiêng theo sở thích. Ngoài ra thì sẽ có thêm các khe đi dây và sẽ có thêm cả khe pin, vì khi sử dụng ở chế độ không dây, sản phẩm này sẽ dùng nguồn thông qua hai viên pin rời 3A thay vì pin liền như các sản phẩm trước đây. Và thời lượng pin cũng khá là lâu bởi vì sản phẩm này đã được cắt giảm đi đèn LED RGB. Về khoản kết nối thì sản phẩm này sẽ có cả kết nối không dây, cả kết nối có dây. Nhưng ở kết nối không dây thì sản phẩm này sẽ chỉ có kết nối qua receiver 2.4G mà sẽ không có Bluetooth. Sử dụng cho mình keycap BBT Double Shot với ISA Profile đã quá quen thuộc trên các dòng sản phẩm ACO trước đây. Chất lượng vẫn được làm rất là tốt và ổn định. Switch chất lượng đến từ ACO, dòng ACO RF Series sử dụng cho mình hai phiên bản switch mới nhất là Cream Blue và Cream Yellow, trong đó Cream Yellow sẽ là dòng Linear, còn Cream Blue sẽ là dòng Tactile. Nói qua về dòng switch này thì chất liệu làm nên dòng switch này tương đối là đa dạng, là sự kết hợp giữa ba chất liệu nhựa là PLM, polymethylene, PC polycarbonate và PA là polyamide. Sự kết hợp này giúp cho việc âm thanh gõ trở nên cực kỳ độc đáo và thú vị. Hơi tiếc một chút về khả năng hot swap thì sẽ không được hãng trang bị trên phím, nên đây cũng sẽ là một điểm thiếu sót tương đối đáng tiếc với một sản phẩm thú vị như này. Và bây giờ mình sẽ test cho anh em nghe thử tiếng nhé. Thiết kế thì không có quá nhiều khác biệt, nhưng với một chất lượng build tốt, cùng với đó là sử dụng cho mình switch mới nhất, sử dụng những chất liệu mới nhất và sử dụng cho mình hai viên pin 3A để làm nguồn kết nối không dây, thì đây là một trong những sản phẩm tương đối là hay ho và đáng để trải nghiệm đến từ ACO. Và với mức giá tầm 1,5 tỷ thì anh em nghĩ sao? Anh em có mua về để trải nghiệm không? Hãy để lại ý kiến ở mục bình luận bên dưới anh em nhé. Trên đây là toàn bộ đánh giá của Phúc Anh Smart World về dòng sản phẩm ACO RF Series. Nếu thấy video này hay, hữu ích, đừng quên like, share và đừng quên subscribe cũng như là nhấn nút chuông thông báo để nhận được những thông tin mới nhất. Còn bây giờ xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại anh em nhé.